Nhật-Mỹ tập trận lớn bậc nhất nhiều năm để ứng phó với Nga và Trung Quốc. Tướng hàng đầu Ukraine cảnh báo quân đội sẽ sớm sụp đổ khi Nga xâm lược đầu năm sau. Mỹ-Israel có thể phá hủy cơ sở hạt nhân Iran nếu đàm phán đổ vỡ. Cựu Tổng thống Trump thua kiện liên quan vụ ngày 6 tháng 1. Cảnh sát có thể điều tra cáo buộc tiệc tùng trái phép ở văn phòng Thủ tướng Anh. Tai nạn kinh hoàng khiến cho hàng trăm người di cư thương vong trên đường từ Mexico đến Mỹ. Ấn Độ tìm được hộp đen từ trực thăng chở đại tướng gặp nạn. Khám phá bí ẩn kỳ này, NASA phóng vệ tinh mới khám phá hố đen và những bí ẩn vũ trụ. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Nhật Bản và Mỹ đang tiến hành tập trận lớn nhất nhiều năm, huy động nhiều máy bay chiến đấu, xe thiết giáp và pháo phản lực bắn hàng loạt của Hoa Kỳ. Cuộc tập trận Resolute Dragon diễn ra từ ngày 12 đến 17 tháng 12, trải dài từ Okinawa, miền Nam đến Hokkaido ở miền Bắc Nhật Bản, bao gồm 2.600 lính thủy quân lục chiến Hoa Kỳ và khoảng 1.400 binh sĩ Nhật. Cuộc tập trận gồm nhiều tình huống chiến đấu trên bộ, trên không và trên biển. Theo các nhà phân tích, Nhật Bản gần đây liên tục tập trận để thắt chặt hợp tác an ninh và quân sự với các đồng minh. Quân đội Nhật đã tham gia diễn tập hải quân không quân trên Biển Đông và ở ngoài khơi tỉnh Okinawa, cũng như tham gia vào cuộc diễn tập quy mô lớn với Anh, Úc, Pháp, Hà Lan và Ý trong những tháng qua. Hàng loạt cuộc tập trận diễn ra trong bối cảnh Nhật Bản theo dõi sát sao động thái ở Triều Tiên và Nga. Đáng chú ý là Moscow gần đây đã triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa bờ biển Bastion đến nhóm đảo tranh chấp Kyrill ngoài khơi Hokkaido, bao gồm cả thành phần mà Tokyo tuyên bố chủ quyền và gọi là lãnh thổ phương Bắc. Tuy nhiên, các nhà phân tích cho rằng mục tiêu chính của tập trận vẫn là đối phó với Trung Quốc. Một chuyên gia từ Viện Nghiên cứu Quốc gia Nhật Bản về quốc phòng cho biết, chúng tôi đang chứng kiến hàng loạt cuộc tập trận giữa Nhật, Mỹ với các đồng minh, cũng như tăng cường mức độ huấn luyện chung trong nhiều tháng và nhiều năm qua. Điều này bắt nguồn từ mối đe dọa ngày càng lớn của Trung Quốc đối với sự ổn định của khu vực. Theo một chuyên gia khác nói với South China Morning Post, Nhật Bản đang diễn tập ứng phó tình huống Trung Quốc xâm chiếm các hòn đảo xa. Đó cũng là lý do hệ thống tên lửa pháo binh cơ động của HIMARS được triển khai. Cụ thể, Thủy quân lục chiến Mỹ không vận HIMARS từ Okinawa đến Aomori vào ngày 7 tháng 12. Ngay sau đó, phía Mỹ đã huấn luyện cho một đơn vị lực lượng phòng vệ mặt đất Nhật Bản, vốn cũng trang bị hệ thống tên lửa diệt hạm. Hôm 9 tháng 12, Nga cáo buộc Ukraine đã kéo pháo hạng nặng đến khu vực giao tranh với phe liệt hai thân Nga và không có dấu hiệu thiện chí tham gia vào một tiến trình hòa bình. Theo Reuters cho rằng, đây là một lời cảnh báo đáng lo ngại cho thấy luận điệu thù địch của Moscow tới Kiev. Cụ thể, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cho biết sẽ không có chuyện Nga dịu giọng với Ukraine sau cuộc hội đàm giữa Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Mỹ Joe Biden. Đề cập đến cuộc xung đột kéo dài 7 năm giữa Ukraine và lực lượng ly khai ở khu vực phía đông Donbass, bà Zakharova cho biết các cuộc đàm phán về một giải pháp hòa bình trên thực tế đã đi vào ngõ cụt. Bộ Ngoại giao Nga cũng đã chỉ trích việc các nước thành viên NATO bơm vũ khí để Ukraine chống lại lực lượng ly khai do Moscow hậu thuẫn ở Donbass. Nữ phát ngôn viên nói Kiev chỉ đang thực hiện các nghĩa vụ theo Hiệp định Minsk năm 2014 và 2015 một cách nửa vời. Được biết trước đó, Ukraine đã bác bỏ mọi cáo buộc đang lên kế hoạch chiếm lại lãnh thổ phía đông bằng vũ lực. Tuần này, Tổng thống chính quyền Kiev Volodymyr Zelensky đã bày tỏ hy vọng đạt được một thỏa thuận ngừng bắn mới. Các hãng thông tấn Nga dẫn lời người đứng đầu lực lượng vũ trang Nga Valery Gerasimov cho biết, việc chuyển giao máy bay trực thăng, máy bay không người lái cho Ukraine chẳng khác nào tiếp tay Ukraine tiến hành những nước cờ nguy hiểm. Hôm 6 tháng 12, cuộc hội đàm thượng đỉnh trực tuyến giữa hai nhà nguyên thủ Mỹ-Nga cũng chủ yếu xoay quanh vấn đề căng thẳng về Ukraine. Tổng thống Biden bày tỏ lo ngại việc Nga dàn quân khắp biên giới với Kiev và cảnh báo Moscow sẽ lãnh hậu quả kinh tế nghiêm trọng nếu xâm lược nước láng giềng. Ông Putin cho rằng cách đề cập thẳng thừng của người đồng cấp Mỹ là một lối khiêu khích và tố ngược Ukraine và NATO mới là bên làm leo thang căng thẳng trong khu vực. Tướng hàng đầu Ukraine cảnh báo lực lượng vũ trang của họ không đủ mạnh để chống lại cuộc xâm lược tiềm tàng của Nga, theo báo New York Times đưa tin vào hôm thứ Năm 9 tháng 12. Với khoảng 100.000 binh sĩ Nga áp sát biên giới Ukraine
và một lượng lớn binh sĩ khác sẵn sàng tập kết. Các tướng lĩnh Ukraine giống hồi chuông cảnh báo cần phải huy động thêm nguồn lực để chiến đấu bảo vệ đất nước. Tướng Kirillov Budanov, lãnh đạo cơ quan tình báo Ukraine nhấn mạnh, đáng buồn thay, đến lúc này chúng ta cần phải khách quan. Thực tế, chúng ta không có đủ nguồn lực quân sự để đẩy lùi đòn tấn công toàn diện của Nga nếu như chúng ta thiếu sự hỗ trợ của phương Tây. Lực lượng vũ trang Ukraine sẽ cầm cự đến viên đạn cuối cùng. Họ sẽ dùng mọi thứ có trong tay. Nhưng tin tôi đi, nếu không có thêm viện trợ, không đội quân nào trên thế giới có thể chống đỡ đòn tấn công sắp tới này. Tướng Budanov nói với tờ Times, quân đội Ukraine sẽ nhanh chóng sụp đổ dưới các đợt oanh kích của Nga. Moscow sẽ nhắm vào các vị trí chiến lược dễ tổn thương của Kiev. Quan chức chính quyền Tổng thống Joe Biden vào cuối tuần trước cho biết, Nga có thể xâm lược Ukraine vào đầu năm sau, huy động đến hơn 175.000 quân. Tại cuộc họp với Lầu Năm Góc hôm 9 tháng 12, các nhà lãnh đạo quân sự Mỹ và Israel đã có cuộc hội đàm về những tiến bộ hạt nhân của Iran. Phía Israel bày tỏ sẵn sàng phối hợp với Mỹ để đưa ra các biện pháp quân sự kiềm hãm tham vọng hạt nhân của Iran, ngăn ngừa hiểm họa trong khu vực. Cụ thể, trong cuộc gặp với người đồng cấp Israel Benny Gantz, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin cho biết ông quan ngại sâu sắc về việc Iran không thiện chí trong việc thỏa thuận hạt nhân và cảnh báo rằng Tổng thống Joe Biden sẵn sàng chuyển sang các biện pháp mạnh tay khác nếu chính sách hiện tại mà Mỹ áp dụng không hề hấn gì với Iran. Reuters đưa tin độc quyền từ một quan chức cấp cao của Mỹ cho biết, chương trình nghị sự Mỹ-Israel hôm 9 tháng 12 đề cập đến việc tổ chức các cuộc tập trận quân sự giữa đôi bên. Đây là bước đi chuẩn bị cho tình huống xấu nhất là phá hủy các cơ sở hạt nhân của Iran ngay khi các nguyên thủ yêu cầu nếu các cuộc đàm phán đổ vỡ. Một phi đội chiến đấu cơ F-16 của Hy Lạp đã đến Sofia vào hôm 9 tháng 12 để thực hiện nhiệm vụ tuần tra bầu trời Bắc Macedonia, nước Cộng hòa đã gia nhập NATO vào năm ngoái. Theo Reuters, trước đó, Hy Lạp đã thỏa thuận với Bắc Macedonia sẽ giúp nước láng giềng bảo vệ vùng trời của mình do Bắc Macedonia không sở hữu máy bay chiến đấu. Chưa dừng lại ở đó, Hy Lạp cũng chịu trách nhiệm hỗ trợ Bắc Macedonia nâng cấp lực lượng quân đội đạt tiêu chuẩn NATO. Bộ trưởng Quốc phòng Bắc Macedonia Radmila Sekerinska cho biết sự hiện diện của dàn chiến cơ Hy Lạp cho thấy Bắc Macedonia thực sự được bảo vệ với tư cách là thành viên thứ 30 của liên minh. Trước khi gia nhập NATO, Bắc Macedonia đã có mối quan hệ bất hòa với Hy Lạp kéo dài hàng thập kỷ khi Hy Lạp đã yêu sách rằng tên cũ của Macedonia trùng với tên một tỉnh của nước này. Một tòa án Mỹ vừa bác bỏ đơn kiện của cựu Tổng thống Donald Trump để giữ kín tài liệu về vụ tấn công đồi Capitol hồi tháng 1. Một hội đồng 3 thẩm phán vào hôm thứ Năm 9 tháng 12 đã đưa ra phán quyết ông Trump không thể đưa ra lý do vững chắc để giữ lại các tài liệu, vì vậy phải hợp tác với Ủy ban điều tra của Hạ viện. Ủy ban này đang điều tra bất kỳ vai trò nào của ông Trump kích động bạo lực vào ngày 6 tháng 1, khi đám đông ủng hộ cựu Tổng thống đã đi xâm chiếm đồi Capitol và cố gắng ngăn cản Quốc hội xác nhận chiến thắng của ông Joe Biden. Ông Trump gần đây cho rằng các dữ liệu xoay quanh ngày 6 tháng 1 được bảo mật theo đặc quyền hành pháp. Tuy nhiên, Tổng thống Biden xác nhận đặc quyền hành pháp không thể áp dụng trong trường hợp này và yêu cầu giao mọi tài liệu cho Ủy ban điều tra của Quốc hội nhằm phục vụ lợi ích tốt nhất của quốc gia. Hôm 9 tháng 12, Tòa án Liên bang lần thứ hai đưa ra phán quyết bất lợi cho ông Trump. Ông sẽ có 14 ngày để đưa ra yêu cầu kháng cáo khẩn cấp lên Tòa án tối cao. Sau khi có nhiều báo cáo nói văn phòng chính phủ Anh đã tổ chức tiệc tùng vào Giáng sinh năm ngoái, thời điểm cả nước áp đặt phong tỏa nghiêm ngặt giữa lúc bùng phát dịch mạnh mẽ, mới đây một cuộc điều tra được tiến hành. Việc điều tra tập trung vào nghi ngờ có 3 lần tụ tập. Cảnh sát cũng có thể tham gia làm rõ liệu có quy định nào đã bị bẻ gãy ở số 10 phố Downing hay không. Quan chức Anh cho biết, Thủ tướng Boris Johnson vừa yêu cầu điều tra các cáo buộc về vụ tụ tập tiệc tùng đông người ở phố Downing vào ngày 27 tháng 11 và 18 tháng 12, và một lần tập trung ở Bộ Giáo dục ngày 10 tháng 12 năm ngoái. Nếu xuất hiện bất cứ bằng chứng nào cho thấy các quan chức đã phạm tội hình sự, vấn đề sẽ được bàn giao cho cảnh sát tiếp tục xử lý và một số công việc trong nội các có thể bị tạm ngưng. Thủ tướng Johnson có thể nói đang ở trong cuộc khủng hoảng tồi tệ bậc nhất sau video bị rò rỉ vào hôm thứ Tư vừa qua cho thấy các nhân viên của ông cười đùa về báo cáo phố Downing đã tổ chức tiệc trái phép vào Giáng sinh năm ngoái. Thủ tướng và các bộ trưởng đã luôn khẳng định không phá luật vào cuối năm 2020, mặc dù tờ Mirror đưa tin ông Johnson thậm chí còn phát biểu ngẫu hứng trong một bữa tiệc và có khoảng 40 đến 50 tụ tập uống rượu vang, không thực hiện giãn cách xã hội.
Cùng thời điểm đó, hàng chục triệu người khắp đất nước Anh đã bị cấm gặp gỡ bạn bè và người thân trong dịp Giáng sinh thiêng liêng. Nhiều người không thể nhìn mặt thân nhân lần cuối vì thực hiện quy định giãn cách. Vì vậy, khi xuất hiện video các quan chức Anh đùa giỡn về tiệc tùng, rượu vang và format, dư luận đã thể hiện sự phẫn nộ mạnh mẽ. Vài giờ sau khi video lan truyền trên mạng, ông Johnson nói trước Quốc hội, bản thân tôi cũng rất giận dữ về hành vi của các quan chức thân cận. Ngay sau đó, cựu thư ký báo chí của ông Johnson, bà Allegra Stratton, người bị chỉ trích nhiều nhất trong đoạn clip, đã tuyên bố từ chức. Ít nhất 53 người di cư tử nạn vào thứ Năm 9 tháng 12 khi xe tải chở họ bị lật ở miền Nam Mexico, đánh dấu vụ tai nạn thảm khốc bậc nhất trên hành trình vạn dặm của người di cư mang theo giấc mơ Mỹ. Thùng xe nứt và khiến cho các nạn nhân văng xuống đường sau khi xe tải dường như chạy quá tốc độ và đâm vào cầu dành cho người đi bộ trên đường cao tốc bang GPS. Một nhân chứng sống sót người Guatemala cho biết, khi đi vào khúc cua, do xe chở quá nặng nên bị lật, thùng xe không chứa nổi gần ấy con người. Hàng chục người di cư bị thương và đang điều trị ở bệnh viện. Giới chức Mexico cho biết có đến hơn 100 người trong thùng xe. Các nạn nhân than khóc vì đau đớn cả về lệ thể chất lẫn tinh thần khi các nhân viên cứu hộ đến hiện trường. Hầu hết nạn nhân là người di cư từ Trung Mỹ. Hàng triệu người đã chạy trốn khỏi đói nghèo và bạo lực từ khu vực này, chấp nhận lao vào hành trình nguy hiểm xuyên qua Mexico để đến biên giới miền Nam Hoa Kỳ. Nhiều lúc, họ phó thác số phận cho các băng nhóm buôn người chen chúc vào thùng xe tải với điều kiện cực kỳ nguy hiểm. Giới chức Mexico cho biết sẽ cung cấp nơi ở và thị thực nhân đạo cho những người sống sót, cũng như truy cứu trách nhiệm trong vụ tai nạn kinh hoàng. Mexico thường xuyên phát hiện các xe tải vận chuyển người di cư bất hợp pháp. Hồi tháng trước đã phát hiện đến 600 người chen chúc trong 2 thùng xe ở miền đông Mexico. Năm nay, ghi nhận kỷ lục số người bị bắt ở biên giới Mexico-Mỹ khi chính quyền ông Joe Biden thúc đẩy cách tiếp cận mà họ cho là nhân đạo hơn so với chính sách cứng rắn thời cựu Tổng thống Donald Trump. Tuy nhiên, mới đây chính quyền ông Biden vào tuần này cũng áp đặt chính sách cứng rắn ở lại Mexico. Giới chức Ấn Độ ngày 9 tháng 12 đã thu được hộp đen tại hiện trường rơi trực thăng, khiến Tổng tham mưu trưởng quân đội Bipin Rawat và 12 người khác thiệt mạng ở bang miền Nam Tamil Nadu. Như đã đưa tin, trực thăng không quân Mi-17V5 đã đâm vào cây rồi bốc cháy nhiều quả cầu lửa ở gần thị trấn Connor vào ngày 8 tháng 12. Đại tướng Rawat cùng vợ nằm trong số những nạn nhân tử vong. Khi trên đường đến trường cao đẳng quân đội, chỉ có một người duy nhất sống sót. Vụ việc đang được điều tra, nghi ngờ sương mù dày đặc là yếu tố góp phần gây tai nạn kinh hoàng. Lính cứu hỏa Úc tiếp tục chiến đấu với cháy rừng dữ dội gần sông Margaret. Vào ngày 8 tháng 12, truyền thông địa phương cho biết điều kiện thời tiết chuyển xấu sẽ khiến cho ngọn lửa càng khó bị khống chế. Vụ cháy đã lan rộng gần 1.200 hectare. Nó bắt đầu bùng phát ở Portsmouth, cách thành phố Perth 300 km về hướng nam. Hơn 100 lính cứu hỏa đang chiến đấu với ngọn lửa và một trung tâm sơ tán đã được thiết lập ở công viên giải trí gần sông Margaret. Một con cá voi lưng gù chết dạt vào bờ biển thành phố Cape Town, Nam Phi vào thứ Năm, 9 tháng 12. Các nhà môi trường chưa thể xác định được nguyên nhân cái chết, nhưng có thể liên quan đến vấn đề suy dinh dưỡng. Con vật dài 7,8 mét, tương đối nhỏ so với loài cá voi lưng gù, gây chú ý mạnh mẽ vì đông đảo mọi người đã dạo biển xem cá voi lưng gù trên Đại Tây Dương suốt nhiều ngày gần đây. Xác cá voi được phát hiện sáng sớm thứ Năm và được dọn đi vào buổi trưa. Nếu không xử lý kịp thời, một số xác cá voi có thể phát nổ. 5 ngày sau khi thông báo hủy bỏ sự kiện pháo hoa nổi tiếng dịp năm mới của thành phố Rio de Janeiro, thị trưởng Eduardo Paes hôm 9 tháng 12 thông báo sự kiện vẫn sẽ được tổ chức. Người dân và du khách sẽ có thể chiêm ngưỡng màn trình diễn pháo hoa ngoạn mục dài 16 phút trên bãi biển Copacabana. Nhưng để giảm bớt mức độ tập trung đông đúc, sẽ có khoảng 10 địa điểm để du khách và người dân ngắm pháo hoa. Trong cuộc họp báo mới đây, thị trưởng Paes cho rằng nguy cơ truyền nhiễm COVID-19 là thấp vì sự kiện tổ chức ở không gian mở. Brazil ghi nhận gần 22,2 triệu ca nhiễm COVID-19, bao gồm hơn 616.000 người tử vong, cao thứ nhì thế giới sau Hoa Kỳ. NASA vào hôm thứ Năm 9 tháng 12 đã bắt đầu tìm hiểu một số bí ẩn lớn nhất vũ trụ bằng cách phóng đài quan sát không gian tia X IXPE mới, sử dụng tên lửa Falcon 9 của SpaceX. IXPE sẽ khám phá những vật thể xa xăm và bí hiểm nhất trong vũ trụ, bao gồm các hố đen và sao neutron. Các nhà thiên văn hy vọng
Đài quan sát trị giá 214 triệu đô la này sẽ là một công cụ hữu ích giúp họ khám phá thêm nhiều bí ẩn của vũ trụ. Có kích thước gần bằng chiếc tủ lạnh và được trang bị 3 kính thiên văn giống hệt nhau. IXPE sẽ nghiên cứu sự phân cực của ánh sáng, nghĩa là cách sóng ánh sáng dao động so với phương của sóng, từ một số nguồn ấn tượng nhất của vũ trụ. Các nhà thiên văn sẽ có thể tinh chỉnh cấu trúc và nghiên cứu cơ chế cung cấp năng lượng cho các loại vật thể vũ trụ bí ẩn này. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 14:30 hàng ngày trên kênh FPNC. Xin mời quý vị đón xem.